Bao tình người bao la, cây có rừng bầy chim làm tổ, sông có nguồn từ suối chảy ra, tim mỗi người là ngôi nhà nhỏ, tình nồng thắm như mặt trời xa. Em sẽ là mùa xuân của mẹ, em sẽ là màu nắng của cha, em đến trường học bao điều lạ, môi hé cười là những nụ hoa đang sách hồng nằm mơ màng ngủ, em gối đầu lên những vần thơ, em thấy mình là hoa hồng nhỏ bay giữa trời làm mát ngày qua. Trời mênh mông đất hiền hòa, bàn chân em đi nhẹ nhẹ đưa em về tình người bao la. Cây có rừng bầy chim làm tổ, sông có nguồn từ suối chảy ra, tim mỗi người là ngôi nhà nhỏ, tình nồng thắm như mặt trời xa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.